Sau ánh đèn sân khấu rực rỡ, ít ai biết rằng, nhiều nghệ sĩ hài trong Táo Quân từng trải qua những năm tháng đầy gian truân, chật vật mưu sinh. Trước khi trở thành những gương mặt quen thuộc mang lại tiếng cười cho khán giả, họ cũng từng sống trong cảnh nghèo khó, phải làm đủ nghề để kiếm sống, chắc chưa từng đồng bạc lẻ nuôi dưỡng đam mê nghệ thuật. Hãy cùng tìm hiểu quá khứ nghèo khó, chật vật kiếm cái ăn của những nghệ sĩ hài thường xuyên góp mặt trong chương trình Táo Quân 2025 và các năm gần đây. Nghệ sĩ hài Vân Dung, sống trong căn nhà siêu nhỏ, dột nát. Vân Dung là cái tên quen mặt với khán giả cả nước qua vai táo y tế trong chương trình Táo Quân suốt 20 năm qua nhờ khả năng diễn xuất tự nhiên, dí dỏm. Hiện tại, đã ở tuổi U50, nữ nghệ sĩ sinh năm 1975 có cuộc sống bình yên với con trai ngoan. Nghệ sĩ Vân Dung từng chia sẻ về biệt thự rộng hàng trăm mét vuông tại ngoại thành Hà Nội. Tài năng và nổi tiếng, Vân Dung là nghệ sĩ có các xe thuộc loại cao nhất nhì làng hài phía Bắc. Dù vậy trước khi tạo dựng được chỗ đứng vững chắc trong nghề, chị đã từng trải qua tuổi thơ nghèo khó, thiếu thốn. Vân Dung sinh ra trong một gia đình làm nghệ thuật, mẹ là diễn viên, bố là đạo diễn của đoàn ca múa Tây Bắc. Khi còn nhỏ, chị đã sớm bộc lộ nhiều năng khiếu nghệ thuật. Gia đình Vân Dung từng sống ở Thái Nguyên, năm lên 6 tuổi, cả nhà mới chuyển về Hà Nội. Sinh ra là con nhà nghèo, danh hài Vân Dung luôn nhớ về tuổi thơ với tất cả sự biết ơn, trân trọng. Kể về cuộc sống trong căn nhà chỉ 6 mét vuông, dột nát bên Hồ Hoàng Cầu, quận Đống Đa, Hà Nội, danh hài Vân Dung bảo, đó là tuổi thơ dữ dội của chị. Thực ra đó chỉ là một phòng, với đúng một chiếc giường đơn, rộng khoảng 6 mét vuông và cũng chính là bàn học của Vân Dung và chị gái. Ngoài ra còn có thêm một bếp dầu, một cái nồi, một cái chảo và một chiếc xe đạp. Đặc biệt ám ảnh là mỗi khi trời đổ mưa là căn nhà nhỏ của Vân Dung chẳng khác gì ngoài trời. Nghệ sĩ Vân Dung kể, cứ mỗi lần mưa xuống là nhà thành bể nước ngập đến đầu gối khiến nồi niêu, xong chảo nổi lên phềnh. Táo giáo dục rưng rưng xúc động, bảo chị không bao giờ quên nổi cái Tết nghèo trong căn nhà 6 mét vuông, khi cả nhà phải chui vào trong màn ăn cơm vì quá nhiều muỗi do cải tạo từ nhà kho ẩm thấp và xung quanh là bụi rậm, cây cỏ. Tuy nhiên nghệ sĩ hài Vân Dung tâm sự, chị vẫn hơn khối người bởi nhiều người còn không có cơm để ăn, nhà mình có cơm ăn, tuy không có thịt nhưng chan sữa, đổ đường vào ăn. Bố mẹ nghệ sĩ từng công tác trong quân đội nên được phát sữa phân phối. Với chị, đó vẫn là điều hạnh phúc hơn so với nhiều người. Trên Vân Dung là chị gái tên Vân Trang, hơn chị 1 tuổi. Nữ nghệ sĩ chia sẻ, chị biết tự nấu cơm bằng bếp củi từ năm lên 6 tuổi và tỏ ra thành thục. Ngày xưa, hai chị em nấu cơm bằng bếp củi, bếp dầu chứ không nấu cơm bằng bếp điện, hay nồi cơm điện như bây giờ thì đơn giản quá. Nấu cơm bằng bếp củi mà không khê, không cháy, không sống, cơm vẫn phải thơm và có tí tí cháy ở dưới để chấm nước kho thịt. Vẫn theo chia sẻ của Táo y tế, ngày xưa khốn khó hai chị em Vân Dung Vân Trang từng phải đi chung một đôi dép để đến trường. Tuy trải qua tuổi thơ nghèo nhưng nữ nghệ sĩ luôn có cái nhìn tích cực và lạc quan về những ngày cơ hàng đã qua. Chị biết ơn những ngày tháng đó để giúp bản thân biết vượt khó vươn lên và có được một Vân Dung mạnh mẽ, nổi tiếng như hiện tại. Có một sự nghiệp vững vàng và độ phủ sóng cao nhưng đời tư của Vân Dung lại cực kỳ kín tiếng, nữ nghệ sĩ bảo chưa bao giờ chia sẻ về gia đình hay đăng ảnh chồng lên trang cá nhân. Trước khi nổi danh với vai trò diễn viên hài, Vân Dung từng tham gia cuộc thi Hoa hậu Việt Nam 1992 và lọt vào top 15, thời điểm đó, chị mới chỉ bước sang tuổi 16 và cao 1m61. Vân Dung tiết lộ, chị đi thi với mục đích ủng hộ chị gái chứ không đặt mục tiêu thắng thua. Tuy nhiên, vì có bố mẹ làm nghệ thuật, lại đam mê diễn xuất nên trên sân khấu, sớm thể hiện rõ sự tự tin và khả năng trình diễn. Trong cuộc thi này, chị gái của Vân Dung lọt vào top 10. Khác với em mình, chị gái Vân Trang không chọn theo đuổi nghệ thuật mà đi theo con đường riêng, hiện đã trở thành bà chủ của một chuỗi cửa hàng bún đậu mơ và cơm gà có tiếng. Nghệ sĩ Tự Long, suýt đi xuất khẩu lao động, từng làm phụ hồ, lơ xe, chạy xe ôm để kiếm sống. Bằng lối diễn tự nhiên, không kém phần thông minh, nghệ sĩ Tự Long tên thật là Vũ Tự Long đã gây ấn tượng mạnh mẽ trong lòng khán giả, là một trong những danh hài được yêu thích nhất cả nước. Ngoài ra, Tự Long còn thể hiện khả năng hát chèo rất tài tình. Tuy nhiên ít người hâm mộ biết rằng, trước khi tạo dựng được tên tuổi và có cuộc sống đủ đầy, nam nghệ sĩ sinh năm 1973 này từng đối diện với quá khứ cực nhọc với rất nhiều nghề chân tay để kiếm sống qua ngày.
Nghệ sĩ Tự Long tâm sự, dù sinh ra trong gia đình có truyền thống làm nghệ thuật nhưng ban đầu, anh không có ý định nối nghiệp bố mẹ mà muốn thi vào một trường trung cấp xây dựng, ao ước được đi xuất khẩu lao động để đổi đời. Ngày trẻ Tự Long từng làm nhiều công việc tay chân khác nhau để kiếm sống. Không nhiều người nghĩ Tự Long lại từng đi phụ hồ, thợ mộc, xe ôm rồi sau này là MC cho một quán cà phê. Nghệ sĩ hài quê Bắc Ninh cũng không ngần ngại chia sẻ anh từng làm lơ xe trên tuyến Bắc Ninh, Hà Nội với câu nói quen thuộc, lên xe bà con ơi, Hà Nội, Bắc Ninh đê. Làm nhiều công việc chân tay khác nhau giúp Tự Long có cái nhìn toàn diện hơn về cuộc sống. Từ đó nam nghệ sĩ thay đổi ý nghĩ, quyết định thi vào sân khấu điện ảnh. Đó chính là ngã rẽ quan trọng làm nên tên tuổi của một Tự Long như bây giờ. Riêng về chuyện đời tư, Tự Long khá kín tiếng và ít khi chia sẻ với công chúng. Nam nghệ sĩ kết hôn lần đầu với một người bạn học tại Đại học Sân khấu Điện ảnh tên Minh Trang. Cả hai đã có 8 năm sát cánh, cùng trải qua nhiều chuyện. Đáng tiếc, năm 2012 họ lại ly hôn. Đến bây giờ nguyên nhân họ đường ai nấy đi vẫn là điều khiến mọi người thắc mắc. Chỉ biết rằng Tự Long và Minh Trang vẫn giữ quan hệ rất tốt và cùng chăm sóc cậu con trai đầu lòng. 3 năm sau khi đứt gánh lần đầu, Tự Long tái hôn với Trần Minh Nguyệt. Cô vợ kém 12 tuổi của nam nghệ sĩ là một giảng viên ở Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội, có ngoại hình xinh đẹp chẳng thua kém ai. Cặp đôi đã có với nhau 2 cô con gái xinh xắn. Trên mạng xã hội, họ thường xuyên bày tỏ tình cảm mùi mẫn dành cho đối phương. Mặc dù đời tư có nhiều góc khuất nhưng Tự Long vẫn được khán giả yêu mến nhờ tính cách không ồn ào. Sau hàng chục năm làm nghề, nam nghệ sĩ chưa một lần vướng vào scandal hay khiến người hâm mộ khó chịu vì cách hành xử. Trong mắt đồng nghiệp, Tự Long tuy bề ngoài sôi nổi nhưng bên trong lại là người sống nội tâm. Nam nghệ sĩ đầu quân cho đoàn chèo Tổng cục Hậu cần, nhà hát chèo quân đội năm 1999, gắn bó suốt hơn 23 năm, anh là một trong số ít những nghệ sĩ mang quân hàm, cụ thể là đại tá. Tự Long cũng đã bước đến đỉnh vinh quang của sự nghiệp khi được phong danh hiệu nghệ sĩ ưu tú vào năm 2012 và danh hiệu nghệ sĩ nhân dân hồi năm 2015. Hơn 20 năm qua, Tự Long cũng là gương mặt quen thuộc của chương trình Táo Quân, sự góp mặt của anh tạo ra dấu ấn sâu đậm không lẫn được với bất cứ ai. Nghệ sĩ Quang Thắng, 10 năm đi diễn không mua nổi cái xe đạp, buồn vì không tậu được nhà to cho vợ con. Nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng nổi tiếng từ thập niên 1990 cùng với dàn diễn viên Gặp nhau cuối tuần và Táo Quân. Sau vài chục năm làm nghề, anh không chỉ được khán giả yêu thích trong lĩnh vực hài kịch, mà còn gặt hái thành công ở mảng chính kịch, phim ảnh. Là gương mặt quen thuộc của Táo Quân suốt nhiều năm qua, nghệ sĩ Quang Thắng là tên tuổi nổi bật của chương trình này với vai Táo kinh tế. Nhưng ít ai biết rằng để tạo dựng được chỗ đứng trong nghề, khẳng định tài năng trên sân khấu, nghệ sĩ gốc Hải Phòng này từng trải qua hành trình đầy vất vả để theo đuổi đam mê và gắn bó với nghề diễn viên. Nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng, tên thật là Đặng Quang Thắng, sinh trưởng trong gia đình có truyền thống làm nghệ thuật. Nam nghệ sĩ hài chia sẻ, cha mẹ anh từng định hướng cho con trai trở thành nhạc sĩ. Tuy nhiên nam danh hài sinh năm 1968 lại không hề thích âm nhạc. Do bố mẹ lúc đó cứ muốn anh trở thành thần đồng âm nhạc như Đặng Thái Sơn nên đã bắt con trai phải học nhạc một cách miễn cưỡng. Bị cha mẹ ép học, có lần Quang Thắng vừa ngồi học, vừa khóc, nước mắt ròng ròng, nhòe hết cả cây đàn bằng giấy. Theo chia sẻ của nghệ sĩ, dù bị bắt học nhạc nhưng vì nhà nghèo nên không có tiền mua đàn mà bố mẹ anh đã vẽ các phím đàn lên giấy, lên gỗ rồi hàng ngày bắt anh ngồi học đánh, xướng âm theo kiểu minh họa, tưởng tượng. Quang Thắng kể suốt ngày hát sòn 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 đô sòn đô la. Nhưng anh không chịu được kiểu đó nên vừa học vừa khóc, nước mắt chảy ròng ròng, có khi ướt cả đàn giấy. Tuy vậy do không có đam mê với âm nhạc nên Quang Thắng không chịu, bỏ đi học kịch, bị cả gia đình phản đối, nói nghề đó không sang, đó không phải là nghề, bắt nghệ sĩ phải chọn nghề gì mà có tương lai sáng lạng, cao sang. Nhưng trước sự quyết tâm lớn của anh, gia đình ép mãi cũng không được nên đành phải chiều theo ý của con trai. Những năm đầu làm nghệ thuật với nghệ sĩ Quang Thắng thực sự gian nan. Anh bảo, học nghệ thuật và làm nghề gần 10 năm mà không mua nổi một cái xe đạp nhưng không vì thế mà bỏ nghề. Khi đã cả gan cãi lời cha, để cố gắng theo nghề diễn viên thì sống chết gì anh cũng theo nghề đến hơi thở cuối cùng, không được phép từ bỏ. Bởi thế năm 1999 Quang Thắng quyết định lên Hà Nội học nghề. Khi lên đây,
Ban đầu nghệ sĩ được giao những vai phụ trong bộ phim Tóc Xoăn của nghệ sĩ ưu tú Đỗ Thanh Hải, tiếp đó là Cái chết con Thiên Nga. Quang Thắng khi đó xác định bản thân là dân tỉnh lẻ nên phải nỗ lực gấp đôi nếu muốn trụ vững với nghề diễn viên ở đất thủ đô lạ nước lạ cái. Nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng từng gây chú ý khi chia sẻ trên trang cá nhân bức ảnh anh đang ăn suất cơm rang ở quán bình dân với dòng chú thích ngắn gọn, qua ngày đoạn tháng. Khoảnh khắc rất đời thường, nó phản ánh đúng cuộc sống và hoàn cảnh của Táo kinh tế trong nhiều năm vật lộn với nghề diễn viên tại thủ đô. Trước khi nổi tiếng, cuộc đời Quang Thắng từng trải qua những năm tháng chật vật, anh từng phải đi chạy chợ, buôn hàng, giao quần áo. Nam nghệ sĩ tâm sự, thời gian đó dù đã bắt đầu đi diễn nhưng vì chưa có danh tiếng, công việc không nhiều nên phải vào tận Sài Gòn để lấy quần áo, giao về Hải Phòng, giao tiếp lên Hà Nội rồi lại vào Sài Gòn lấy hàng tiếp. Lúc đó, anh vẫn còn vô danh, chẳng ai biết Quang Thắng là nghệ sĩ, chỉ nghĩ là người đi giao quần áo bình thường. Thậm chí khi một nghề không đủ để trang trải cuộc sống, Quang Thắng còn phải làm thêm nhiều công việc khác nhau để kiếm ăn qua ngày, cực khổ nhất là đẩy cát trên xe bò kéo, phải xúc từng bao cát một. Nam nghệ sĩ quê Hải Phòng từng tâm sự, lúc đó không dám nghĩ tới chuyện yêu đương vì trong túi chỉ có giấy chứng minh thư chứ không có nổi một đồng. Nghệ sĩ Quang Thắng kết hôn hồi năm 2002 với bà xã tên Cao Thanh Hảo, kém anh 9 tuổi cũng là người Hải Phòng và công tác tại Thư viện Hải Phòng. Cặp đôi có với nhau 3 người con, 2 gái, 1 trai. Vợ con Quang Thắng hiện sống tại Hải Phòng, trong khi nhiều năm qua, danh hài đã mua nhà nhỏ và một mình sống, làm việc tại Hà Nội. Dù hiện nay đã thành công và nổi tiếng, nhưng một thời khi phải đối mặt với quá nhiều vất vả, Quang Thắng bảo anh từng có ý định đổi sang nghề khác vì nghề diễn không nuôi nổi bản thân. Nam nghệ sĩ sinh năm 1968 có nhiều năm di chuyển bằng xe gắn máy và chỉ chuyển sang đi ô tô cách đây chưa quá lâu. Xa nhà, xa vợ con, nhiều lúc chạnh lòng nên Quang Thắng nuôi một chú chó nhỏ để bầu bạn. Một thân một mình tại Hà Nội và chỉ thỉnh thoảng mới về Hải Phòng thăm vợ con nên Quang Thắng phải hoàn toàn chủ động lịch trình của mình. Những lúc rảnh rỗi, nam nghệ sĩ tự đi chợ, bận thì đi ăn cơm quán. Kể về những năm đầu khốn khó, nghệ sĩ Quang Thắng chia sẻ, nhiều khi nhớ nhà, anh phải đi nhờ xe container về Hải Phòng trong đêm chỉ để được gặp vợ con một chút rồi đến sáng hôm sau lại lên Hà Nội đi làm. Theo lời nam nghệ sĩ Thắng Mũi To, nhiều lúc cũng buồn nhưng bản thân là người nghiêm túc nên không để bản thân sa ngã bao giờ. Bởi vậy, dù mỗi người một nơi thì vợ chồng Quang Thắng vẫn luôn tin tưởng, tôn trọng và mặn nồng với nhau suốt hơn 20 năm qua. Trước đây, nam danh hài vẫn đi lại giữa Hà Nội và Hải Phòng để được gần vợ con tại quê nhà, nhưng từ năm 2019, anh xin chuyển hẳn công tác lên nhà hát kịch Hà Nội. Để ổn định cuộc sống tại đây, Quang Thắng đã tích cóp mua một căn nhà rộng khoảng 30 mét vuông tại quận Long Biên rồi đón vợ con lên ở cùng. Thời gian đầu, cả gia đình cố gắng hòa nhập với cuộc sống mới nhưng vì chỗ ở mới chật hẹp, sinh hoạt đắt đỏ, lại xa người thân, họ hàng nên chỉ được thời gian ngắn, vợ con Quang Thắng lại dắt díu nhau về quê. Nghệ sĩ Quang Thắng bảo, ở Hải Phòng anh đã mua căn nhà xây 4 tầng rộng rãi, thoải mái hơn. Theo nam nghệ sĩ, cuộc sống tại Hà Nội đất chật người đông, mọi chi phí sinh hoạt, học hành, mua sắm đều đắt đỏ hơn. Vợ anh lại không giỏi đi xe máy, nên việc đưa đón con cái đi học vào giờ cao điểm rất khổ sở. Tuy nhiên theo Quang Thắng, tất cả đều chỉ là phụ, cái chính là tài chính của nam nghệ sĩ hạn hẹp, không làm nghề tay trái, chỉ có đi diễn, thỉnh thoảng đóng quảng cáo nên không quá dư dả. Trong khi đó, anh muốn vợ con được sống trong một ngôi nhà khang trang, rộng rãi, đầy đủ. Điều này là bất khả thi nếu ở Hà Nội, bởi giá mỗi mét vuông đất luôn quá đắt. Bao năm qua, nam nghệ sĩ chỉ sở hữu một căn nhà nhỏ, đủ để che nắng che mưa. Nghệ sĩ quê gốc Hải Phòng tâm sự, từng nhiều lần tự trách bản thân vì không mua được căn nhà to cho vợ con. Dù vậy hai vợ chồng danh hài an ủi nhau rằng, quan trọng là chúng ta yêu và sống với nhau hạnh phúc, thanh thản. Sống xa vợ con, Quang Thắng không ít lần cảm thấy buồn tủi, cô đơn. Ban ngày, anh đi làm, đi diễn như bao người khác, thế nhưng mỗi khi kết thúc công việc để trở về nhà, Táo kinh tế lại phải đối diện với cuộc sống một thân một mình nơi thủ đô. Những bữa ăn hàng ngày của Quang Thắng cũng qua quýt, đơn giản. Vốn là một người nấu ăn ngon, nhưng chẳng mấy khi anh được trổ tài nấu nướng cho vợ con bởi phải đi diễn liên miên. Có những bữa, nam nghệ sĩ chỉ ăn vội cốc mì tôm sau đó lại đi làm luôn. Nghệ sĩ Quang Thắng kể, tôi vẫn nhớ trước khi đi tập Táo Quân,
Các bạn ấy tập xong được về nhà, còn tôi có được về đâu. Hồi ấy đã làm gì có xe ô tô riêng đâu. Tập xong phóng xe máy từ đài truyền hình Việt Nam về nhà trọ xa trung tâm, đi qua cầu Chương Dương, lúc đó đã 2-3 giờ đêm vắng tanh, lắm hôm mưa phùn nữa, nghĩ tủi thân cay đắng lắm, nước mắt chực trào ra. Lúc ấy nghĩ mình khổ quá và thật sự nhớ nhà, nhớ vợ con. Cũng là đồng nghiệp mà các bạn ấy tập xong được về chăn ấm đệm êm, còn mình cứ thui thủi ngoài đường giữa mùa đông lạnh lẽo. Giờ đây, phương tiện đi lại và đường xá đã thuận tiện, dễ dàng hơn, Quang Thắng chỉ phải lái xe hơn 1 tiếng rưỡi đã có thể về nhà gặp vợ con. Khoảng cách địa lý không còn là vấn đề, nhưng cuộc sống lủi thủi một mình của một người đàn ông sống xa vợ con vẫn khiến anh đôi lúc chạnh lòng. Để nguôi đi nỗi nhớ vợ con, bên cạnh chọn nuôi một chú chó nhỏ để hàng ngày bầu bạn, giải tỏa căng thẳng, nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng còn tham gia học nấu thêm một số món ăn mới để đãi vợ con mỗi lần được sum họp. May mắn cho Quang Thắng là anh có một hậu phương vững chắc. Bà xã anh không những giúp chồng vun vén chu toàn mọi chuyện trong gia đình, lo đối nội đối ngoại, mà còn thông cảm và thấu hiểu với hoàn cảnh của chồng. Các con của Quang Thắng giờ cũng đều đã khôn lớn và tự hào về bố, nên Quang Thắng luôn cố gắng mỗi ngày, để trở thành tấm gương sáng cho các con noi theo. Vượt qua những khó nhọc, gian nan từ khi bước vào nghề, đến nay, Quang Thắng trở thành một trong những nghệ sĩ hài đắt sâu bậc nhất, đồng thời tạo ra thương hiệu táo kinh tế không lẫn vào đâu trong táo quân nhiều năm qua. Nhìn lại những gì đã trải qua từ khi chọn dấn thân vào nghiệp diễn, nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng bảo, không bao giờ quên được quá khứ vất vả, đồng thời cảm thấy tự hào với những gì anh gặt hái được trên con đường hoạt động nghệ thuật. Nghệ sĩ Chí Trung từng làm đủ nghề mưu sinh, đau khổ vì ly hôn vợ đầu. Táo giao thông Chí Trung để lại ấn tượng đậm nét trong nhiều năm tham gia táo quân. Năm 2025 trở lại, nghệ sĩ Chí Trung có màn tái xuất với táo giao thông khiến khán giả cười nghiêng ngã với lối diễn hài hước và thâm thúy. Hiện tại đã nghỉ hưu với tiền lương hơn 10 triệu đồng mỗi tháng, nghệ sĩ Chí Trung tâm sự đang sống thảnh thơi bên bạn gái kém 17 tuổi, Ý Lan. Nam nghệ sĩ ưu tú sinh năm 1961 cũng chia sẻ nhiều năm qua anh vẫn sống trong căn hộ tập thể nằm tại khu tập thể của các nghệ sĩ nhà hát kịch Việt Nam. Đây là căn hộ mẹ anh để lại trước khi qua đời và anh đã sống ở đây được 46 năm. Nam nghệ sĩ từng trải lòng, suốt 2 năm sống ly thân với vợ của Ngọc Huyền, anh đã rơi vào trạng thái vật vã, trầm cảm. Cho đến cuối năm 2019, anh mới có người yêu mới là doanh nhân Ý Lan. Trước khi có được những thành công trên con đường nghệ thuật, nghệ sĩ Chí Trung cũng từng trải qua nhiều vất vả để theo đuổi đam mê. Táo giao thông kể vào những năm 90, khi vừa cưới vợ và sinh con, do hoàn cảnh gia đình khó khăn, hàng đêm, Chí Trung phải thức khuya ép xăm lốp, sáng sớm mang đi giao cho các đại lý ở khu vực Hà Đông, rồi lại đạp xe về Hà Nội và bắt đầu một ngày làm việc bình thường. Nói về những ngày buôn bán khổ sở, Chí Trung kể, buổi tối bật đèn lên tôi là ông hoàng bà chúa, là vương tôn công tử, nhưng cái nghèo có cần biết mình là cái gì đâu, có ai nuôi con cho tôi đâu. Những năm tháng nghèo khổ ấy, Chí Trung Kim cả buôn xe máy ở ngõ Huế, Hà Nội. Còn vợ anh thì bán bánh xèo, bánh rán. Vài năm sau, vợ chồng Chí Trung, Ngọc Huyền cùng người bạn mở một ảnh viện áo cưới, nhưng chẳng được bao lâu, gia đình anh lại phá sản, phải mất vài năm sau mới trả hết khoản nợ vài trăm triệu. Chưa dừng lại, vẫn theo lời kể của nam nghệ sĩ, một lần khác, năm 1998, gia đình Chí Trung có mối quan hệ thân thiết với một thương nhân kinh doanh vàng tại phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm. Nhận thấy người bạn của mình đang trong thời kỳ khó khăn, cần huy động vốn, anh đã dồn 315 triệu đồng tiền tiết kiệm, mượn thêm bạn bè, người thân, gom thành 518 triệu đồng để gửi đến anh. Tuy nhiên, anh nhận lại trái đắng khi phát hiện người anh em kết nghĩa vỡ nợ tới 32 tỷ và bỏ trốn biệt tích. Cú sốc đó từng khiến Chí Trung suy sụp nhưng rồi vẫn đứng dậy làm việc để trả nợ. Khi kinh tế mở cửa, Chí Trung quay sang buôn đồ cổ và nuôi sống gia đình bằng nghề đó. Táo giao thông hé lộ thêm về quá khứ đi buôn đủ thứ để mưu sinh, này là xe máy, gạo muối, hồ tiêu cà phê, vải vóc bóng đèn phích nước máy khâu, ép xăm lốp xe thồ cho đến tivi tủ lạnh, nói chung là thượng vàng hạ cám trừ đồ quốc cấm, cái gì có tí lãi đủ để mua hộp sữa cho con, lạng thịt cho gia đình là nuốt. Lai rai vậy mà cũng trên 30 năm có lẽ. Năm 1986 Chí Trung làm đám cưới với Ngọc Huyền rồi sinh con gái. Do vợ thiếu sữa, con gái phải nuôi bộ hoàn toàn.
Ánh đèn sân khấu khi ấy chẳng mang lại nhiều cơm áo gạo tiền nên hàng đêm anh vẫn phải đi mua máy khâu, các loại máy móc, sơn sửa hết rồi đi ký gửi lại. Đi diễn ở các nơi, nam nghệ sĩ đều tranh thủ lấy hàng buôn bán kiếm lời, như đi Bắc Giang thấy cửa hàng thuốc lá, anh liền mua về Hà Nội, đi Đắk Lắk thì mua hồ tiêu cà phê về Sài Gòn bán. Sau mỗi đêm diễn, Chí Trung bắt đầu lao ra ngoài đường buôn bán, có thời, mỗi đêm nam nghệ sĩ là người ép xăm lốp, sáng sớm mang đi giao cho các đại lý rồi đạp xe vòng về, sáng ra lại bắt đầu đi làm. Hiện tại, hai con của Chí Trung đều đã trưởng thành, lập gia đình. Ở tuổi 64, Chí Trung nghỉ hưu nhưng vẫn được mời đóng kịch, làm phim, đóng quảng cáo nhiều nên thu nhập tốt. Sau ly hôn, anh có bạn gái và tự nhận mình vẫn yêu đương như thời trẻ. Anh cũng thường xuyên chia sẻ hình ảnh mình và bạn gái vi vu trong những chuyến du lịch. Do chia tay vợ đầu, các con có cuộc sống riêng, nghệ sĩ Chí Trung xác định tương lai sẽ vào viện dưỡng lão chứ không nhờ vả, phiền lụy đến ai. Ở tuổi U70 anh khẳng định chỉ duy trì quan hệ yêu đương với bạn gái kém tuổi chứ không làm đám cưới. Nghệ sĩ Quốc Khánh, U70 vẫn độc thân, ở nhà siêu mỏng nơi phố cổ. Nhắc đến nghệ sĩ ưu tú Quốc Khánh, người ta nhắc đến một nghệ sĩ tài hoa với nhiều vai diễn trên truyền hình và sân khấu. Đặc biệt, vai diễn Ngọc Hoàng trong Táo Quân đã đi theo và tạo nên thương hiệu riêng của Quốc Khánh. Ít ai biết rằng anh là người Hà Nội gốc, nhà chỉ có 2 chị em, bố mẹ anh làm cán bộ công chức. Học hết lớp 10, anh thi vào khóa đào tạo diễn viên năm đầu tiên của Nhà hát kịch Việt Nam từ 1978 đến 1982. Quốc Khánh học với anh có một số nghệ sĩ này đã thành danh như nghệ sĩ nhân dân Trung Anh, nghệ sĩ Lan Hương, nghệ sĩ nhân dân Đỗ Kỷ, Quế Hằng. Học xong, anh ở lại nhà hát công tác đến khi nghỉ hưu vào tháng 11 năm 2022. Nam nghệ sĩ cũng là một người giản dị, ở tuổi U70, anh vẫn ở trong căn nhà của bố mẹ. Theo chia sẻ, phòng riêng của anh chật hẹp, chỉ khoảng 10 mét vuông, mọi vật dụng trong phòng đều phải thiết kế mỏng dẹt nhất có thể cho phù hợp. Căn phòng của Ngọc ngoài đời nó hẹp đến nỗi các vật dụng trong phòng như giường tủ, bàn ghế đều phải chế mỏng theo diện tích phòng. Chiếc tủ đựng quần áo của nghệ sĩ Quốc Khánh thậm chí không đủ sâu để treo dọc quần áo, mà phải treo theo kiểu úp sấp vào nhau. Tuy nhiên, nam nghệ sĩ quan niệm nhà to hay nhỏ không phải là vấn đề, mình cứ vui là quan trọng nhất. Chẳng phải anh không mua được nhà to để ở hay có sở thích gì đặc biệt mà bởi căn phòng ấy ở trong ngôi nhà nép mình trong ngõ phố của mẹ anh. Chính vì vậy, anh chẳng lỡ xa ngôi nhà mang hơi ấm của mẹ. Ở tuổi về hưu, nghệ sĩ ưu tú Quốc Khánh vẫn độc thân, nhưng anh bảo dù sống một mình nhưng anh không cảm thấy cô đơn. Nếu như các danh hài luôn xuất hiện với các câu chuyện lắm vợ, nhiều người yêu thì nghệ sĩ Quốc Khánh được xếp vào hàng ế ẩm vì chẳng có nổi một người phụ nữ bên cạnh. Nói về việc quyết định sống độc thân, nam nghệ sĩ thẳng thắn, tôi không phải chạy theo ai cả, tôi cảm thấy cuộc sống của mình vui, thoải mái, không phải làm vừa lòng ai. Tôi không thấy cô đơn vì tôi tự tìm cho mình nhiều niềm vui. Nghệ sĩ sinh năm 1962 tâm sự thêm, ngày trẻ nếu muốn lấy vợ, anh cũng lấy được nhưng hôn nhân giống như một cái vòng tròn. Nhiều lúc, anh cho một chân vào rồi lại rút ra, không dám tiến tới nữa. Nghệ sĩ Quốc Khánh bảo anh quan niệm đơn giản rằng, người phụ nữ đến với mình mà không nhận được tình yêu, cuộc sống chẳng khác nào địa ngục trần gian. Mà đã là vợ chồng, ăn đời ở kiếp với nhau chứ đâu phải chuyện ngày 1, ngày 2, mà có thể bắt người ta phải chịu đựng mình lâu dài được. Nghệ sĩ Quốc Khánh trải lòng, những năm cuối đời mẹ ruột cũng không nhắc anh lấy vợ nữa vì bà biết anh có sự lựa chọn của mình. Ngày còn sống mẹ vẫn nhắc tôi lập gia đình, nhưng sau này thì mẹ thôi không nói nữa. Tôi cũng từng đứng giữa ngã ba đường để suy nghĩ về cuộc đời mình, lấy vợ hay độc thân. Mình chọn cuộc sống tự do, thì sau này phải chịu cảnh về già đau đớn, không ai chăm sóc. Quốc Khánh cho biết, anh có thói quen ngủ nướng đến trưa, không nghe điện thoại lạ. Nếu có điện thoại đặt show diễn thì họ sẽ để lại tin nhắn và anh sẽ biết, sẽ nghe ở cuộc điện thoại tiếp theo. Tôi sợ bị làm phiền vì có thời gian có những người lạ liên tục gọi đến quảng cáo, lừa đảo nên bạn bè, anh em có gọi thì nhắn tin trước cho tôi, anh cho hay. Quốc Khánh là đàn anh lớn tuổi trong các nghệ sĩ hài phía Bắc, anh từng giành giải bông sen vàng hạng mục nam diễn viên chính xuất sắc cho bộ phim điện ảnh Áo lụa Hà Đông. Năm 2012, anh được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú và trở thành nghệ sĩ nhân dân năm 2023. Dù vẫn độc thân nhiều năm qua,
Nhưng Quốc Khánh vẫn tin vào tình yêu. Tình yêu là một phép màu, nó làm cho con người ta trẻ lại, luôn vui cười và thấy cuộc sống tươi đẹp. Vợ có thể thiếu nhưng tình yêu thì không thể. Trong cuộc sống thường ngày, Quốc Khánh cũng không quá cầu kỳ, ở tuổi nào anh cũng thích mặc đồ jean và hay ngủ nướng đến trưa. Nghệ sĩ Công Lý, quá khứ nghèo, tuổi xế chiều phải bán nhà chữa bệnh. Nghệ sĩ nhân dân Công Lý, tên đầy đủ là Nguyễn Công Lý, sinh năm 1973, anh là một trong những diễn viên, nghệ sĩ hài được công chúng mến mộ nhất tại Việt Nam. Xuất thân là diễn viên của Nhà hát kịch Hà Nội và được bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Giám đốc Nhà hát kịch Hà Nội vào tháng 5 năm 2020, nhưng Công Lý lại được khán giả nhớ đến nhiều hơn qua những vai diễn truyền hình. Nghệ sĩ hài Công Lý đã quá quen mặt với khán giả với những vở hài tràn ngập tiếng cười và lối diễn dí dỏm. Không những thế, nghệ sĩ hài Công Lý còn ghi điểm trong lòng nhiều công chúng bởi vai cô Đẩu không lẫn đi đâu được trong Táo Quân các năm. Để cứ những ngày cận Tết, người nhà nhà lại đón chờ xem cô Đẩu, nghe câu Đẩu đanh đá, đáp trả lại các táo đanh thép. Tuy nhiên, ít ai biết rằng, sau những thành công từng có, nghệ sĩ hài Công Lý đã từng trải qua quá khứ nghèo khó, bị tổn thương chỉ vì chữ nghèo. Nghệ sĩ hài Công Lý sinh ra trong một gia đình có 3 anh chị em. Cha anh là một người phục vụ trong quân ngũ, liên tục phải xa nhà, sau vì thương vợ vất vả và mấy đứa con bé xíu, ông đã bỏ việc về phụ giúp vợ con. Mẹ nam danh hài là một cán bộ mẫn cán ngành bưu điện. Tuổi thơ của nghệ sĩ Công Lý gắn liền với những trò chơi tự chế đánh đáo, lon bia. Vào một mùa trung thu khi anh còn nhỏ, bố mẹ nghèo túng đến mức đã không mua đồ chơi cho con. Vậy là cả Công Lý và chị gái chẳng có mặt nạ đẹp để hòa chung không khí phá cổ đêm rằm cùng bạn bè trong xóm. Ấy vậy là, Công Lý và chị tự vẽ mặt nạ ra giấy rồi kỳ công làm nên một món đồ chơi để hòa chung niềm vui với các bạn. Thành công với sự nghiệp nhưng đường tình duyên của nghệ sĩ nhân dân Công Lý lại không mấy suôn sẻ. Anh kết hôn từ khá sớm với người vợ đầu tiên tên Thục Khuê, công tác tại đài truyền hình Việt Nam. Hai người đã có với nhau một cô con gái sinh năm 2001 nhưng chỉ chung sống với nhau một thời gian ngắn rồi ly hôn. Nghệ sĩ Công Lý cũng rất hiếm khi nhắc đến cuộc hôn nhân này. Điều trăn trở lớn nhất của nghệ sĩ Công Lý sau ly hôn chính là cô con gái chung có tên thân mật là Kiến. Hồi còn nhỏ, gặp ai bé Kiến cũng mượn điện thoại để nhắn tin hỏi, bố đang ở đâu? Bố làm gì? Khiến anh vẫn không khỏi tự trách mình đã không thể cho con một gia đình trọn vẹn. Năm 2004, Công Lý tái hôn với MC Thảo Vân sau khi hẹn hò được 2 năm. Đây cũng là cuộc hôn nhân được nhắc đến nhiều nhất của nam nghệ sĩ. Hai người có chung với nhau một cậu con trai có tên gọi thân mật là Tích. Trong khoảng thời gian chung sống, nghệ sĩ Công Lý hết lời khen ngợi bà xã của mình. Anh từng chia sẻ hạnh phúc vì có một người vợ đảm đang, biết vun vén, chăm lo cho gia đình. Đến tận khi đã chia tay sau 5 năm bên nhau, nghệ sĩ nhân dân Công Lý vẫn tâm sự, không có một lý do nào hết, đến bây giờ tôi và Vân cũng không thể đưa ra được lý do vì sao chia tay. Hậu ly hôn, họ vẫn coi nhau như những người bạn thân thiết, chia sẻ với nhau những buồn vui thăng trầm trong cuộc sống và cùng dành những điều tốt đẹp nhất cho cậu con trai chung. Năm 2021, nghệ sĩ Công Lý kết hôn lần 3 với bạn gái trẻ kém 15 tuổi tên Ngọc Hà. Cuộc hôn nhân ở tuổi U50 của nghệ sĩ nhân dân Công Lý nhận được rất nhiều lời chúc phúc từ bạn bè, đồng nghiệp và người hâm mộ. Dù tuổi đời còn trẻ nhưng vợ ba của Công Lý là một người hiểu chuyện và biết cách cư xử. Không chỉ là người đứng sau hỗ trợ và xây dựng hình ảnh cho Công Lý trong công việc, cô còn được đánh giá cao khi ứng xử với những người vợ cũ và con riêng của chồng. Thế nhưng kết hôn chưa được bao lâu thì biến cố sức khỏe trầm trọng ập đến với Công Lý. Sau cú trượt chân té ngã phải nhập viện cấp cứu, sức khỏe của nam nghệ sĩ bị sa sút rất nhiều. Anh phải nằm viện điều trị trong một thời gian dài. Đến hiện tại, nghệ sĩ Công Lý vẫn thường xuyên đến bệnh viện để điều trị và kết hợp với việc tập vật lý trị liệu để nhanh chóng hồi phục. Tình hình sức khỏe của anh dù cải thiện hơn trước nhưng vẫn chưa thể trở lại sân khấu. Ngay cả chương trình Táo Quân từng gắn bó bao năm anh cũng không thể tham gia vì lý do sức khỏe chưa cho phép. Như vậy nghệ sĩ Công Lý đã vắng mặt 4 năm liên tiếp của Táo Quân từ năm 2022. Nhớ sân khấu, nhớ khán giả, nhớ những giây phút thăng hoa trong nghề, nghệ sĩ nhân dân Công Lý từng bật khóc nói với người bạn thân thiết, tao thèm được đi diễn vô cùng.
Trước đó để có tiền chữa trị bệnh, vợ chồng nghệ sĩ Công Lý đã phải bán ngôi nhà cũ để chuyển sang nơi ở mới sau khoảng thời gian dài điều trị bệnh tốn kém. Không ít khán giả trông mong sự trở lại của Công Lý trong vai diễn cô Đẩu của Táo Quân 2026 bởi gần đây anh đã đi diễn trở lại sau thời gian dài điều trị. Diễn viên hài Chiến Thắng từng gánh gạch kiếm sống, làm cha ở tuổi 50. Nghệ sĩ hài Chiến Thắng, sinh năm 1975, quê ở Vĩnh Phúc. Sinh ra trong một gia đình nghèo có nghề đóng gạch thuê, nên từ năm lớp 7 anh đã bắt đầu phải nếm trải công việc tay chân này để kiếm tiền phụ giúp gia đình kiếm tiền. Diễn viên Chiến Thắng kể, mỗi buổi đi học về, anh đánh 10 gánh gạch, khoảng 200 viên thì mới về ăn cơm. Anh gánh suốt 3 năm phổ thông, kể cả mỗi dịp nghỉ hè đại học. Đó là nguyên nhân khiến dáng người anh bao giờ cũng cong cong hơn so với những người khác. 2 năm ôn thi đại học, tôi lên Hà Nội xin làm đá ốp lát, ngày làm, tối học. Cho tới khi theo học trường cao đẳng văn hóa nghệ thuật quân đội, tôi vẫn làm cái nghề ấy. Thậm chí, tôi còn nhận thêm nghề khắc bia mộ, nặng tượng, vẽ tranh, cái gì tôi cũng nhận làm, miễn là chân chính mà kiếm được tiền. Tôi còn nhớ, lúc đi xin việc, chỉ có mỗi chiếc xe đạp cà tàng, hay bị sang vành, cứ đang đi một lúc lại phải xuống đập vào bánh mới đi được tiếp. Biết được hoàn cảnh khó khăn của bản thân, nam danh hài khi ấy đã tự động viên mình, nghĩ là chẳng ai giúp được mình thì mình phải tự vươn lên. Để rồi, vượt qua bao khó khăn, gian khổ, cậu bé nghèo năm ấy, giờ đã trở thành nghệ sĩ hài nổi tiếng với các xe không phải dạng vừa. Nghệ sĩ hài Chiến Thắng từng trải qua 2 cuộc hôn nhân đổ vỡ. Anh và vợ đầu có 2 con trước khi chia tay. Ở cuộc hôn nhân thứ 2, nam diễn viên và vợ thường xuyên xuất hiện trước công chúng, song cũng đường ai nấy đi khi có một con chung. Hiện tại, nam diễn viên sinh năm 1975 có tổ ấm hạnh phúc bên bà xã tên Thu Ngọc, kém anh 15 tuổi. Cặp đôi đã có với nhau 2 con, gồm một trai và một gái. Năm 2023 ở tuổi gần 50, nghệ sĩ Chiến Thắng có thêm con thứ 5 với vợ thứ 3. Lúc đầu, ekip chương trình Gala Cười 2025 có mời nam diễn viên hài Chiến Thắng tham gia, anh cũng đã đến tập nhưng sau đó do không sắp xếp được thời gian, đành xin hẹn mùa sau. Diễn viên Chiến Thắng tỏ ra tiếc nuối khi không thể góp mặt trong một chương trình quy tụ đông đảo nghệ sĩ. Tôi rất tiếc khi không thể sắp xếp được thời gian để tham gia Gala Cười 2025. Nói thật, cuối năm tôi bận lịch quá, toàn lịch đi diễn tỉnh mà chương trình lại tập buổi đêm nên tôi không thể về kịp. Tôi rất thích vai ông bố trong vở Mộng An Cư, một ông bố gặp phải những tình huống dở khóc dở cười khi đi mua nhà ở xã hội cho con. Đây là một vai diễn rất đời và cũng gần với chất diễn của tôi. Tôi rất tiếc vì đã tập cùng ekip trong buổi vở kịch bản và đã nghiên cứu các hướng để làm sao cho nhân vật này thật sự sống động nhưng rồi lại đành phải lỡ làng vì không thu xếp được thời gian. Diễn viên Trung Rùi, ám ảnh quá khứ nghèo túng. Trung Rùi, tên thật là Nguyễn Hà Trung, là diễn viên trẻ nổi bật trong làng hài miền Bắc với nhiều dự án phim, được biết đến từ khi là thành viên của nhóm hài Kem Sôi TV, Loa Phường, sau đó tham gia sân khấu kịch. Trung Rùi là một trong những diễn viên trẻ hiếm hoi được tham gia Táo Quân, gặp nhau cuối năm. Trước khi gặt hái thành công như hiện tại, nam diễn viên hài sinh năm 1993 từng trải qua những năm tháng tuổi thơ nghèo khó. Gia đình tôi khó khăn đến mức tôi còn nhớ trong nhà có những món đồ ngang với tuổi của tôi nhưng bố mẹ vẫn giữ gìn năm này qua năm khác để dùng vì không có tiền mua mới. Trước khi làm diễn viên, cứ mỗi khi đến Tết, Trung Rùi bảo anh luôn cảm thấy chạnh lòng, vì bố mẹ lớn tuổi, gia đình lại nghèo nên luôn thấy mình không được đủ đầy như các bạn cùng trang lứa. Nhà người ta sắm sữa bánh kẹo ngon, cây quất cây đào luôn thật to và hoành tráng nhưng nhà Trung Rùi thì ngược lại. Anh tâm sự cây quất nhà mình luôn bé hơn rất nhiều so với cây của các nhà khác. Có những năm, hai mẹ con Trung Rùi đợi đến chiều 30 Tết mới đi mua đào vì khi đó người ta hạ giá rẻ nhất. Tuổi thơ rất khó khăn, vất vả nên Trung Rùi bảo anh là một người tiết kiệm. Mẹ nam diễn viên hài là vợ thứ 2 của bố anh. Khi sinh Trung Rùi, bố anh 54 tuổi và đã nghỉ hưu, vì thế mình mẹ phải bươn chải, làm đủ nghề để kiếm sống như bán chè đổ đen, làm tạp vụ ở công ty giày hoặc ai có việc gì gọi, bà đều đi làm tất. Trung Rùi tâm sự, anh từng rất bế tắc,
Có những lúc muốn kiếm 100.000 đồng cũng khó. Học lớp 9, Trung Rùi đã đi làm thêm, ban đầu là baby ở các quán nhậu, làm cả tháng, không có ngày nghỉ mà chỉ được trả 700.000 đồng. Về sau, Trung Rùi đi học nên không có thời gian đi làm thêm nữa nên mẹ diễn viên trẻ càng gánh nặng hơn. Trung Rùi biết ơn sự chịu thương chịu khó của mẹ, một mình bà đã nuôi cả gia đình và con trai ăn học để có được thành công bước đầu như ngày hôm nay. Những tháng ngày nghèo khó đã trở thành ký ức không thể quên, nhưng cũng chính từ đó, các nghệ sĩ càng trân quý từng giây phút tỏa sáng. Họ bước lên sân khấu không chỉ với tài năng mà còn với cả hành trình đầy nước mắt và nghị lực phía sau. Để rồi hôm nay, dù cuộc sống đã khác, dấu ấn một thời cơ cực vẫn nhắc họ nhớ rằng, thành công không đến từ may mắn, mà từ sự kiên trì và đam mê không bao giờ lụi tàn. Cảm ơn quý vị đã theo dõi câu chuyện. Các bạn nghĩ sao về quá khứ đầy vất vả của những nghệ sĩ hài nổi tiếng của Táo Quân? Hãy cùng để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng thảo luận thêm. Đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ các video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.